Rồi vẫn có túi rồi nè. Có đứa con nào chưa? Cái đầu lòng nè. Giờ lập sổ để xanh nha. Để đẻ. Có lò đẻ đây chưa? Giờ nhiều cô có bầu mà biến đẻ lắm. Không biết khi nào mà đẻ được nhiều người vậy đó. 5 tuần bầu thì đẻ mới sợ đẻ, có người có hội chứng sợ đẻ cho nên không có con luôn. Cái gì đâu sợ, thường cái chức năng của mình người phụ nữ là sanh con cho nên không có cái gì để sợ. Nhiều người thích ăn chơi không thích đẻ, vợ chồng cũng thích ăn chơi nhưng không thích đẻ, để ôm con mệt, có tật nữa mới ghê. 5 tuần